chắc chắn rồi. Con bài con mẹ con bồ ngay. Đây, một món ăn tinh thần mà ai cũng thèm thuồng trong suốt bao năm qua mà bây giờ tôi cũng đã được thưởng thức nó. Air flash à? À được đâu ạ. Ui xịn vậy. Ôi chết cha rồi, bỏ mẹ đó. Và anh em đừng quên là tối nay tôi sẽ hướng dẫn cho anh em chơi cái tựa game này như thế nào cho đúng một phong cách của một cao thủ Liên Minh nhé.